Từ nay việc an nguyện chừa, nguyên làm việc thiện ngăn ngừa vọng tâm, nghe bao nhiêu oan nghiệt lỗi lầm, con xin sám hối tân tâm đêm ngày. Bình căn qua khỏi nạn tai, quy y tam bảo trì trai tu hành, nguyện về tịnh độ lạc thành, cầu cho thoát khỏi tử sanh luân hồi. Cõi trần khổ não lắm, môi quyết lòng niệm Phật về nơi sen vàng. Ngài Nam Mô Tịnh Độ Lạc Ban, dứt diệu đệ tử Tây Phan mau